Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc mẫu túi số 84 thì vẫn là cái túi mình thêu chữ thập trên canvas kết hợp với lại móc nha. Ở đây ngang túi mình sẽ có là tầm khoảng 20 đến 21 nha, tại vì do cái phần ráp của mình đó, nó tạo nên cái độ phồng cho nên cái size túi nó khoảng phần ngang rộng nhất là khoảng 21 nha. Rồi, cái phần rộng đáy nè, rộng đáy là rộng hông luôn đó các bạn, thì nó tầm khoảng 5 cm ha. Chiều cao của túi cao túi khoảng 15 cm nha các bạn. Thì cái thông tin thông số của sản phẩm mình để bên góc trái màn hình á. Về phần nguyên liệu thì mình sẽ chuẩn bị 2 cuộn sợi màu chính với lại một ít sợi màu trắng nha. Màu trắng thì dùng rất là ít luôn. Ở đây mình sử dụng cỡ sợi khoảng 2 mm nha các bạn. Tiếp theo thì mẫu này mình sẽ không hướng dẫn cắt canvas nha, tại vì canvas nó có nhiều chi tiết bầu quá cho nên mình sẽ không hướng dẫn. Ở đây canvas mình sẽ có tổng cộng là 6 chi tiết nha các bạn. 2 phần thân chính, 1 phần nắp, 2 miếng hông với lại 1 miếng trên quai túi. Rồi ở đây mình sẽ có một cái khóa mèo nè. Khóa này của mình thì mình lúc nào khóa với lại khoen bên mình cũng có kèm mấy con vít dài này ha. 2 cái khoen tim cũng có kèm con vít dài luôn nha các bạn. Một cặp cua lọt lòng 1.9 cm, thì 1.9 với 2 cm thì nó cũng gần như nhau á. Cái này cũng vậy luôn ha. 4 cái chân đế. Cước nẹp thì mình sử dụng cái loại cỡ 2 mm nha các bạn. Ở đây mình dùng 3 m. Dải lót mình đã may sẵn có 4 chi tiết như thế này ha. Thân trước, thân sau với lại phần nắp, phần hông. Rồi, còn lại là một cái tờ giấy in hoa văn. Bạn nào có nhu cầu mua ủng hộ nguyên phụ liệu thì các bạn liên hệ thông tin mình để ở trên màn hình nha. Rồi, về cái phần dụng cụ thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình một cái kim móc size 2 mm để mình móc viền ha, còn một cái 2.5 để mình móc quai và dây đeo. Rồi những cái cơ bản như là kim thêu nè, kim may dải lót nè, đánh dấu, kẹp may dải lót, bật lửa để mình hơ cái đầu sợi nha, kéo, thước đo, tua vít để dặn khoen, dặn khóa. Mấy cái phần này là khi nào các bạn hỏi mua nguyên liệu mà các bạn chưa có thì các bạn mới bổ sung mua thêm cái này giúp mình nha. Cái này không có tính vào combo đó các bạn. Trước tiên mình sẽ hướng dẫn các bạn vẽ chấm chữ này trước đi ha, chấm hoa văn trước, sau đó rồi mình mới móc viền canvas nha các bạn. Rồi, đầu tiên thì các bạn sẽ vẽ cái phần nắp trước cho mình nha. Ở đây mình sẽ dùng cái mặt nhám nè. Cái mặt mà các bạn nhìn thấy cái lỗ nó nhỏ hơn á thì mình sẽ dùng làm mặt chính của sản phẩm ha. Các bạn gờ vô đây bóng nè thì các bạn làm mặt phía sau, còn nhám là phía trước nha. Rồi mình đặt lên. Thì cái lỗ khoen, lỗ khóa nè mình đã bỏ sẵn đây, thì đây là cái chính giữa của cái túi ha. Thì các bạn sẽ đặt chính giữa của túi ngay cái ở đây cái số 24 này các bạn, nó có cái chấm xám xám nè, đó là cũng là chính giữa của sản phẩm luôn nha. Thì các bạn sẽ đặt vô cho mình đây. Thì trang cái nút màu xám thì ở ngoài rìa này các bạn chỉ đặt phân nửa cái ô thôi ha. Ở trên này nè thì nó cũng ngay luôn nè, nó cái chỗ chấm nè cũng nằm ở trên cái đường ô xám này luôn ha.
hai bên nó dư nha, hai bên nó dư thì tại vì nó bằng với lại cái phần hông ở phần thân phía dưới nè, nó bự ra, còn phần ở trên thì nó chỉ bao nhiêu thôi. Đó, các bạn thấy ở giữa là cái chữ này nè, còn cái nào có bao nhiêu hoa văn thì các bạn cứ chấm bấy nhiêu thôi, mấy cái mất đi thì kệ nó nha. Đó, quan trọng là khi mình chấm á, cái phần có thịt nè, mình sẽ đặt chính giữa cái ô vuông ở phía dưới nha các bạn, chứ không phải là cái lỗ tròn nằm chính giữa cái ô vuông đâu nè. Có thịt nè nằm chính giữa ô vuông, chứ không phải là đặt cái lỗ tròn, không phải là đặt lỗ tròn ngay chính giữa ô vuông như thế này nha. Như thế này là sai, phải kéo qua. Đó, các bạn nhìn thấy không? Như vậy thì khi các bạn là xíu mình chỉnh lại, như vậy các bạn mới chấm được nha. Đó, các bạn thấy nè, phần thịt nè chấm vô cái ô màu đen ở phía dưới đó. Rồi vậy mình cứ chấm tới thôi. Nhiều khi canvas nó có lô á, nó lỗ bự nó lỗ nhỏ nó khác nhau á, cho nên nó sẽ chênh là một chút xíu. Thì khi các bạn chấm ở một bên trước hoặc là ở dưới này trước, xong từ từ các bạn canh chỉnh ở phía trên ha. Nó đơn giản vậy thôi các bạn, nhưng mà các bạn hay nhầm giữa cái phần thịt với lại phần lỗ tròn ha. Mình phải đặt phần thịt nằm ngay chính giữa cái ô vuông ở dưới thì mình mới chấm đúng được nha các bạn. Tại vì cái phần này là cái phần các bạn hay sai, các bạn mới làm á, không có biết. Rồi tương tự vậy các bạn chấm hết cái phần nắp này, sau đó mình mới chuyển qua cái phần thân nha. Tại vì khi phần thân á, mình muốn làm cho nó khớp với lại phần nắp ở phía trên á, cho nên là mình sẽ hướng dẫn các bạn kế tiếp nha. Sau khi chấm cái phần hoa văn ở trên nắp xong á, thì mình sẽ lắp thử cái khóa với lại lúc hít ở phía dưới cái phần nắp trước đó các bạn, phần thân trước á, mình sẽ lắp thử để mình lấy dấu nha. Đó, như thế này mình sẽ lấy dấu cái phần dưới này nè, ít mũi ở đây thôi, mình sẽ chấm từ trên xuống, mình dùng bút lông các bạn chấm từ trên xuống như thế này. Đó, mình lấy dấu từ từ qua ha. Nhưng mà mình phát hiện một cái là cái hoa văn này nè, các bạn chỉ cần đặt từ ở phía trên này xuống thôi cho mình là nó sẽ đồng nhất với lại cái nó đồng nhất với lại cái phần hoa văn túi luôn. Cho nên các bạn không cần phải làm giống như mình, mà các bạn chỉ cần đặt canh hai bên cho nó chuẩn nè. Rồi ở trên đây thì các bạn đặt vừa mí luôn, và phần giữa túi các bạn đặt ngay chân cái số 24 màu xám đó. Rồi các bạn cứ việc các bạn chấm xuống là được nha các bạn. Còn ở bên đây nè, cái viền trắng này thì nó nằm ngay chân cái cột này, cột trắng phía ngoài. Bên đây cũng nằm ngay chân cột trắng phía ngoài luôn, cái đường viền nè. Một lát mình sẽ móc viền ở đây, cho nên cái này các bạn không cần phải chấm mực vô nha, mình chỉ chấm ở phía trong thôi. Đó, như vậy là nó sẽ khớp luôn với cái hoa văn túi luôn, không cần phải gắn khóa giống như mình nha. Tiếp theo về cái phần hông á, các bạn muốn làm hoa văn hoặc là các bạn để mình theo một màu cũng được ha, tùy theo các bạn. Nếu thích thì các bạn có thể mình nghĩ là mình sẽ chấm cái phần hoa văn này nè các bạn. Hoa văn này nó vừa đủ nè, mình sẽ canh chính giữa. Đó, canh ở giữa nha các bạn, 24 ngay xuống. Rồi mình chấm cái này, mình chấm hết cái này ha, hai cái bông này xong, sau đó mình sẽ kéo qua một bên trước, chấm hết cái cột bên đây xong rồi mình mới kéo ngược qua bên kia ha.
cái mặt trái nè, phần nhám nè, chấm nó khó ăn mực hơn là cái phần mặt bóng á các bạn. Nhưng mà khi cảm giác khi thêu thì thêu mặt nhám nó, cái mũi thêu nhìn nó dày, nó đẹp hơn. Đó, sau khi mình chấm xong hai bông chính giữa rồi thì bắt đầu mình sẽ kéo qua phải trước ha, cho nó khớp với cái bông bên trái nè. Đó, rồi mình lại chấm tiếp bông này, các bạn lại kéo thêm. Kéo thì nó được nửa bông thì mình cũng có thể làm theo nửa bông. Ví dụ như đây đi, thử nha, 3 mũi. Nó được chọn một bông luôn á các bạn. Vậy là tổng cộng là 1, 2, 3, được 6 cái bông á. Các bạn không thích bông này, bông tròn thì các bạn có thể lấy bông hình này. Nhưng mà hình này nó xa quá, mình thấy nó xa quá, nó ít bông, cho nên mình lấy bông tròn thì nó sẽ được nhiều bông hơn. Rồi, tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn móc dàn canvas nha. Đầu tiên thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình kim móc 2.0mm ha. Rồi, ở đây canvas thì phần hông mình chỉ vẽ trên mặt chính thôi, còn cái mặt phía trong thì mình không có cần phải vẽ đâu. Chập phía sau nè, các bạn chập 2 miếng, mình móc một lượt luôn nha. Cái này mình móc trơn, không có nẹp viền canvas nha các bạn. Rồi, đưa mặt chính về phía trước nè. Đầu tiên các bạn sẽ móc lên cho mình một bính. Sau đó các bạn móc 2 mũi đơn vào cùng một lỗ này nha. Vừa móc các bạn nhớ kẹp cái sợi bên dưới nè, đi theo cái đường thẳng mình móc luôn. Rồi, các mũi còn lại thì các bạn móc một lỗ là một mũi đơn cho mình. Cái lỗ bị cắt rồi thì nó sẽ có 2 lỗ đó các bạn, thì các bạn sẽ móc 2 mũi đơn nha. Rồi, lỗ bên đây cũng vậy luôn, 2 mũi. Rồi, cái chỗ lỗ ở góc là các bạn thì các bạn móc cho mình 3 mũi nha. 1 2 3 mũi cùng một lỗ ha. Rồi tiếp theo những cái mũi lỗ còn lại các bạn cứ móc một mũi cho mình, gặp đến cái phần góc á thì các bạn móc 3 mũi đơn vào cùng một lỗ ha. Đó. Rồi cái lỗ này thì các bạn móc tương tự giống như bên đây nè. Rồi mũi cuối cùng các bạn sẽ móc vào cái lỗ đầu tiên nha. Như vậy là nó vẫn có 3 mũi giống như là 3 cái góc kia ha. Sau đó các bạn kéo cái sợi ra, cắt cho mình cái sợi dây nha. Sợi dây thì các bạn cắt vừa phải thôi, không có cần quá dài đâu. Ở đây là mình cắt dài vậy thôi, chứ tới lúc mà mình ráp thì thường là mình sẽ sử dụng 2 cái sợi bên phần thân trước cái lại thân sau á. Rồi bây giờ các bạn sẽ dùng cái kim móc nè, hoặc là kim khâu nha. Kim khâu thì các bạn sợi xỏ đây, các bạn đâm qua đây, còn kim móc thì mình sẽ móc ngược qua. Rồi những cái sợi dây này các bạn cắt đi nha. Rồi ở đây các bạn đánh dấu cho mình ha, ngay cái điểm giữa sản phẩm nè, các bạn sẽ đánh dấu. Thường cái điểm giữa này thì nó là 2 lỗ hai bên, cho nên mình phải đánh dấu luôn 2 mũi nha các bạn.
Rồi xong cái phần hông ha. Tiếp theo phần nắp túi thì các bạn móc kèm với lại cước nẹp ha. Mình bắt đầu từ góc bên này. Đầu tiên các bạn sẽ gài cho mình một bính nha. Sau đó các bạn móc một đơn vào cái lỗ này. Vừa móc các bạn vừa kẹp cái sợi dây bên dưới luôn ha. Rồi cái lỗ cái chân kế tiếp này các bạn sẽ móc là 2 mũi đơn vào cùng một lỗ nha. Rồi cái lỗ này các bạn cũng sẽ móc 2 đơn vào cùng một lỗ luôn. Rồi theo cái đường thẳng này thì mỗi một lỗ thì mình móc tương đương cho mình là một mũi đơn nha. Rồi cái lỗ này nè, lỗ cuối ở cái hàng thẳng này thì mình sẽ móc 2 đơn nha. Ở đây là những cái đường cắt thì cái lỗ nào gần nhất thì các bạn móc ha. Gần nhất, nhưng ví dụ như ở dưới đây thì mình thấy nó ngay cái chân ở dưới này thì mình không nên móc. Mình móc cái chân kế tiếp. Mà chân kế tiếp thì nó sẽ hơi xa cho nên mình bắt buộc mình phải tăng mũi lên nha các bạn. Cái này thì nó sẽ không có công thức cho các bạn móc, nhưng mà sau khi móc xong thì các bạn dòm mặt phía sau nè. Các bạn thấy mà dư lộ cước hay lộ canvas thì các bạn sẽ tăng lên, tăng mũi lên ha. Ví dụ như cái này, cái chân kế tiếp mình cảm thấy nó ở đây nó xa thì mình sẽ tăng lên, tăng. Rồi nó bị dướng. Mình cái mũi này mình định tăng, nhưng mà khi cái chân kế tiếp nó lại sát bên nữa, mà chân kế tiếp nó sát bên thì mình thấy là nó cái khoảng cách giữa những cái chân kế tiếp á nó đồng đều với nhau, cho nên là cái chân này mình không tăng mà mình sẽ để dành mình tăng cho cái chân này ha. Đó là cách mình hay làm nha. Nói chung các bạn tăng thì cho nó không có bị lộ canvas với cước phía dưới, nhưng mà cũng phải đảm bảo cho mình là cái chỗ này nó không có bị dư thịt nhiều quá, tại mình tăng nhiều quá thì nó dư thịt nó không có đẹp nha các bạn. Ví dụ như là cái chân kế tiếp của mình nè, ở đây bị cắt rồi, chân kế tiếp thì nó quá xa đi, mình phải bắt buộc phải chân kế tiếp ở đây, lấy chân ở đây mà nó gần này quá thì mình chỉ móc một mũi thôi. Đó, rồi cái chân kế này nè mình mới móc 2 mũi nha. Đó do cảm nhận của mình thôi, về cái phần móc bo mà bị cắt á thì mình hay móc vậy á. Cái nào gần thì mình móc 1, còn nào xa thì mình móc 2. Đó, này gần móc 1 nè, xa nè, móc 2. Rồi, cái này về gần cuối cái phần đường ngang rồi. Cái này nó khá là gần ha, nhưng mà nó lại sâu. Nó lại sâu so với cái chân này thì mình sẽ móc 2 nha các bạn. Rồi mình móc cái lỗ ngang này. Sau khi móc lỗ ngang này mình kiểm tra xem á, là nó có bị mình móc thử một mũi trước xem là trên đây nó có bị lộ không. Nó không lộ thì mình không cần phải tăng mũi luôn, mình móc một mũi luôn. Đó là cái cách mình móc đó các bạn. Rồi tương tự ngang qua đây các bạn móc y vậy cho mình ha. Mình thường thì cái mũi đầu với lại cuối của cái đường ngang này mình hay tăng mũi lắm luôn á, mà cái này mình không tăng thì mình cũng hơi lo là sợ nó bị thiếu mũi á.
Rồi ở đây quyết định là mình chỉ móc một mũi, thì ở đây mình cũng móc tương xứng qua, ở đây cũng chỉ móc một mũi thôi. Đó, khi nào mình móc đây 2 mũi thì các bạn móc tương xứng đây 2 mũi nha. Làm gì mình cũng phải cân đối hai bên đó các bạn. Rồi tương tự như thì các bạn móc qua đây nha, móc đến đây nè. Xong khi móc đến đây thì các bạn ba cái mũi theo cái đường chéo nè, gọi là cắt giác á, thì các bạn sẽ móc cho mình 3 mũi, thì cứ mỗi một lỗ như vậy là mình móc 2 mũi nha. 3 lỗ này nè, 2 mũi đây cùng một lỗ. Tương tự giống như bên này thôi. Bên này là mình móc cái mũi đầu tiên một mũi là để dành mũi cuối cùng mình móc vô đây á. Thì khi các bạn móc đến cái phần gần giữa này nè, gần tới cái điểm cước này nè, mình sẽ hướng dẫn các bạn cách kết thúc cái sợi cước nha. Còn bên này các bạn móc cứ tương tự như mình vừa hướng dẫn xong á. Rồi để kết thúc cái phần cước này ha, thì có hai cách nha. Cách mình hay làm á, là chập hai cái sợi cước này. Ví dụ như mình sẽ cắt hai cái sợi cước này nó dài, nó chồng lên nhau tầm khoảng 4 đến 5 cm gì đó, như thế này nè. Đó, rồi mình móc lung qua. Đó là cách thứ nhất nha. Cho các bạn nào mà mới học thì các bạn cũng có thể làm được nha. Còn cách thứ hai thì nó sẽ mất công hơn chút xíu cho các bạn, mà nó cũng hơi khó hơn á. Tại vì nếu như mình cắt không có chuẩn á thì nó sẽ bị hụt cước. Lúc đó thì bắt buộc thì các bạn phải làm lại ha. Đây mình đo cái cước nè, nó hơi chồng lên nhau chừng vài mm á. Sau đó rồi mình hơ lại nha. Rồi mình đốt vừa phải nha các bạn, đủ để nó chảy ra thôi. Mình đốt mà nó chảy ra quá thì cái này nó bị hụt nè. Thứ hai là nó sẽ bị gión một cục á, khi móc thì nó sẽ bị lộ lên canvas á. Mình giữ ở đây để cho nó dính trước nha, dính cho nó khô keo lại. Khô nhựa chứ. Xong sau đó thì mình sẽ đốt xung quanh đó để mình quệt cái phần nhựa nó bị gión một cục ở đây lại nè. Mình sẽ quệt qua ở ngoài vậy để cho nó kiểu nó gia cố thêm á các bạn. Là mình sợ như khi ở phần trong nó chưa có dính hẳn á, thì ở ngoài mình làm thêm vậy cho chắc nè. Cái này sẽ hơi khó đó nha. Các bạn nào mà mới học với lại không có đủ cước nẹp mà các bạn làm gì coi chừng nó bị thiếu nha. Làm hư là bị thiếu. Rồi như vậy là mình chỉ cần móc qua bên kia là xong á các bạn. Rồi mũi cuối các bạn móc vào cái lỗ đầu tiên nha. Hồi nãy á, mình có tháo ra mình móc, mình tăng mũi ở hai cái đầu này nè các bạn. Tại mình cảm thấy á, khi móc bên đây á, thì nó ổn áp, nhưng mà khi qua bên đây cái mũi này không móc thì mình lại thấy nó bị trống á. Vậy cho nên là mình đã tháo đến đây, mình móc, mình tăng mũi lên cho hai bên nó cân xứng với nhau thôi. Rồi các bạn cắt mấy cái sợi dư, sợi thừa ha. Sau đó là các bạn nhớ cắt cái sợi dây dài. Sợi dây này mình sẽ ráp với lại cái phần thân sau nha, cho nên các bạn sẽ cắt sợi dây dài cho mình gấp 3 cái chiều dài của cái sản phẩm nha, từ đây qua đây nè.
Rồi các bạn cũng dùng kim móc các bạn kéo sợi qua luôn ha. Hồi nãy á, lúc mà mình làm xong á, cái mình bẻ canvas, mình bẻ cớp vô cái này nó bị bật ra, cho nên bây giờ mình không dám bẻ nữa. Rồi đến cái miếng phần thân này các bạn. Thân thì cái cách làm á, về cái phần bầu á, tăng mũi á, nó tương tự giống như là phần nắp nha, nhưng mà mình kiếm cái bút lông không biết nằm không. Thôi lát tính sau. Định chấm cái phần giữa sản phẩm á các bạn. Để lát mình móc xong cái chỗ này nè, mình đánh dấu vô luôn ha. Nhưng mà cái góc này thì mình lại giống với lại bên cái phần hông nha. Rồi bây giờ các bạn móc cùng sợi cước cho mình luôn nha, tại vì này nó có đường cắt nè. Rồi móc lên cho mình một bính trước, sau đó các bạn sẽ móc 2 mũi đơn vào cùng một lỗ nha. Nhớ là lúc móc là mình đưa mặt sản phẩm đều ra phía trước nha các bạn. Phần thân, phần hông hay là phần nắp gì cũng vậy hết. Rồi ở đây thì cái thường là mình sẽ tăng mũi những cái đường chéo này nè các bạn, mình sẽ tăng mũi cái mũi nào mà nó bị cắt, bị sâu nhất á, thì mình sẽ tăng mũi chỗ đó ha. Đây ví dụ nè, đây là cái mũi này, cái mũi này là cái mũi bị cắt sâu nhất, thì mình sẽ móc 2 mũi đơn vô cái chân này. Rồi những cái mũi khác thì các bạn cứ móc 1 mũi đơn thôi nha. Mặc dù mấy cái lỗ này là cái đường cắt, nhưng mà nó là cái đường cắt theo kiểu cắt xéo á, chứ không phải cắt cong, cho nên mình không cần phải tăng mũi nhiều đâu. Mình chỉ tăng mũi đến cái lỗ nào mà các bạn cảm thấy là nó sâu nhất, nó sâu nhất trên cái đường chéo đó thôi. Đây những cái lỗ này là sâu nhất nè, sâu nhất, xong rồi tới cái phía trên cạn đó thì mình móc 2 mũi đơn vào cùng một lỗ. Rồi tương tự như vậy ha. Rồi ở đây cũng có một, như vậy là mình có 1 2 3 4 chỗ hết ta. Để mình kiểm tra xem cái miếng này như thế nào. Ở cái này cũng có 4 nè. Ok. Rồi đến cái đường thẳng này thì các bạn cứ móc 1 đơn cho mình. Đến cái mũi cuối nè, mũi cái lỗ cuối bắt đầu cái phần bầu này thì các bạn sẽ tăng mũi đây. Rồi cách móc tương tự giống như phần nắp mình vừa hướng dẫn các bạn rồi đó. Rồi chỗ mũi cuối này các bạn cũng nhớ tăng mũi luôn cho mình ha, cho nó đồng bộ sản phẩm á. Vậy là sau đó các bạn móc qua đây. Cái cách tăng thì cũng y chỗ này luôn nè. Đến góc này thì các bạn cũng sẽ móc 3 mũi đơn vào cùng một lỗ này. Sau đó các bạn móc ngang qua. Rồi đến khi mình gặp cái sợi cước này thì các bạn cũng xử lý như là cái cách mình vừa hướng dẫn ở trên phần nắp á ha. Ba mũi đơn vào cùng một lỗ. Sau khi móc xong thì các bạn nhớ là đánh dấu cho mình ở cái điểm giữa sản phẩm nha. Ở đây ở mặt trước điểm giữa thì nó đã có cái đường cắt của nút hít nè,
hoặc là các bạn đếm thủ công thì không cần phải đếm thủ công, mình đã có đường này rồi. Ở đây thì các bạn cũng làm tương tự luôn, đánh dấu vô để khi mà mình ráp sản phẩm á, thì mình không cần phải đếm, nó sẽ cực hơn. Giờ mình đã có cái đánh dấu rồi, sau khi mình ráp thì nó chỉ việc mình đặt nó vô thôi nha. Đó là cái điểm để mình ráp á. Tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn thêu nha. Ở đây thì các bạn sẽ cắt một cái sợi dây dài khoảng 1,6 m nha. Các bạn hơi cho cái đầu dây nó quéo lại, nhưng mà đừng có để nó quéo một cục thì mình sẽ khó kéo. Hơi qua như thế này thôi, để khi mình kéo nó không bị tuột nha các bạn, đừng có hơi kỹ quá. Rồi mình hướng dẫn phần nắp nha, tại vì phần nắp nó có mấy cái lỗ nè, khi mình thêu đến đụng mấy cái lỗ á, mình sẽ hướng dẫn các bạn cách xử lý ha. Hoa văn này thưa quá, nhìn thêu cũng hơi chán. Cái phần dây này các bạn có thể dùng dây thun á, mình buộc lại ha, hoặc là dùng kẹp cố định lại. Mình sẽ bắt đầu từ cái đường nào mình thấy dài á, để mình kẹp cái phần sợi dây nè, sợi dây bên dưới á. Đi một lần tối đa 2 mũi thôi nha các bạn, kéo nhiều quá nó sẽ bị đứt canvas nha. Rồi sẵn tiện cái sợi dây đang ở gần này nè, mình sẽ xử lý luôn cái chấm nhỏ nhỏ dưới đây nha. Ví dụ như cái chấm nhỏ này mình không có thêu được chữ X thì mình chỉ thêu được nửa chữ X thôi cũng được ha. Đó, mình chọt thử coi mình thêu thử được cái chữ X không. Đó, được thì mình thêu, còn không được thì mình chỉ thêu nửa mũi thôi. Rồi tiếp tục mình đi đến cái hàng cuối, hàng mình vừa bắt đầu. Các bạn nhớ là khi thêu thì cái mũi thêu của mình nó phải cùng chiều với nhau ha. Ví dụ như cái mũi này là mình gọi là dấu quyền đi, mũi dấu quyền nằm ở dưới thì luôn luôn là ở dưới luôn ha. Mũi dấu sắc ở trên thì luôn luôn là ở trên, mà lâu lâu thỉnh thoảng thì mình cũng vẫn quên á. Nhưng mình để ý cái chiều thêu á các bạn, ví dụ như mình đang đi đường ngang nè, thì chừng nữa cái sản phẩm mình sẽ cố gắng mình đi đường ngang nhiều hơn ha. Tại vì có khi qua dân những cái đường này nè, nó là đường dọc, nhiều khi mình cũng đi dọc, nhưng mà mình cảm thấy á, mình đi ở đây ngang xong một lát cái mình đổi ra lại dọc á, thì mình thấy cái sản phẩm nó, cái mũi thêu nó cứ nó không có đều tăm tóc á các bạn. Cái này thì các bạn làm xong thì các bạn sẽ cảm nhận được Rồi vậy thì các bạn cứ bắt đầu các bạn thêu hết cái này, rồi các bạn chuyển qua cái nào mà gần nhất các cái cụm hoa văn là các bạn cảm thấy gần nhất thì mình làm nha. Ủa mình đang đi đâu trời. Rồi mình đã đi xong cái bông này rồi, giờ chuyển qua bên đây ha. Bên đây thì nó có cái đường cắt này, cho nên mình chỉ đi được 2 cái mũi này thôi, 2 cái mũi bên này.
Thường các bạn đi đang thêu mà gặp những cái lỗ như vậy nè thì mình sẽ không có thêu theo cách bình thường được ha. Đó, bây giờ mình phải thêu làm sao để cho cái sợi dây này nó cố định. Đây qua đây thì các bạn phải đâm ngược xuống như vậy để cố định cái sợi dây nằm hướng bên này ha, sau đó mình mới đâm ngược lên trên này. Rồi mình mới thêu lại bình thường. Đó, những cái mũi thêu mà nó gần đến xung quanh cái lỗ mà bị cắt á, thì đó là cái cách mà mình hay xử lý đó các bạn. Cái đường này nó có đường dài ngang cho nên mình sẽ đi ngang qua đây luôn ha. Rồi, cái hàng này nó bị cắt, bị chia rồi cho nên là sẵn cái đường dây mình đang gần nó đó, cái mình đi luôn. Để mất công một lát mình phải quay lại cái sợi dây khác nữa. Thường là mình hay đi mấy cái đường dài dài á, mà gặp 1-2 mũi lẻ loi á thì mình hay xử lý luôn trên cái đường đó các bạn. Đây. Rồi xong cái hàng này rồi, bây giờ mình thêu qua đây xong mình lại đi hàng ngang hết cái điểm này. Mình nghĩ là mình phải đi cái cụm chéo như nè các bạn, đến đây các bạn đi đến đây, đây xong cái mình qua đây xong rồi các bạn đi chéo qua đây. Mình thấy cái này theo cái hướng chéo như vậy, xong rồi mình kết thúc cái sợi dây á. Thường là kết thúc sợi dây khi mà mối sợi á, thì các bạn đối với những cái hoa văn mà nó ngắn như vậy nè, là mình ví dụ như mối nó không được nhiều á thì mình phải bắt buộc dùng cái sợi đầu dây cũ với đầu dây mới á, mình buộc lại với nhau ha, tặng từ 2 đến 3 cái mối trở lên nha các bạn. Và thường là 3 mối á. Rồi các bạn lại bỏ ra cái sợi dư dài để khi mà mình thêu cái màu hồng á thì mình kẹp cái sợi thừa đó bên dưới mình thêu luôn, mình chồng thêm một lần nữa vậy nó mới chắc ha. Chứ nhiều khi các bạn buộc mối xong cái sợi này thành phần nó ni lông á, cho nên là nó sẽ bung ra hết á, cho nên buộc xong các bạn nhớ cắt cho mình cái sợi dây dư ra. Rồi thêu thì nó đơn giản vậy thôi, nhưng mà có những bạn mới học thì các bạn hay thắc mắc á, thì có gì các bạn nhắn tin thêm nha. Rồi cái màu nền á thì các bạn theo giống như màu trắng thôi, mình đi cái đường ngang á các bạn. Rồi cách mà mình gặp những cái lỗ thì mình đã hướng dẫn các bạn rồi, thì các bạn làm tương tự giúp mình nha. Cho nên màu nền thì mình không có quay để hướng dẫn các bạn, thì các bạn cũng làm tương tự giống như màu trắng, mình sẽ đi theo hàng ngang, hết hàng ngang này mình lại đi hàng ngang kế tiếp ha. Đây là cái cách mình giấu sợi nè các bạn. Đó, sau khi nào mà kết thúc á, cuối cùng thì mình sẽ dùng một cái mình sẽ cột mối nối từ 2 đến 3 mối, xong sau đó mình luồn cái sợi thừa này vào trong những cái đường này nè, cho sản phẩm mình nó gọn thôi các bạn. Sản phẩm mình sau khi thêu xong thì nó sẽ dơ các bạn, nó dính mực cái phía dưới màu trắng nè, thì mình có đem giặt bằng xà bông giặt đồ á, mình có thể dùng bằng chải đánh răng hoặc là bằng chải cái loại to mình chà ha. Nếu mà bằng chải nào mà lông cứng thì các bạn nhớ chà nhẹ nhẹ thôi, tại vì cái này nè nó gặp xà bông là tự động nó cũng sẽ chóc cái mực á, cho nên là mình không có cần phải dùng lực nhiều đâu. Các bạn mà chà nhiều quá thì nó sẽ đổ lông cái sản phẩm của mình ha. Rồi sau khi mình đã thêu xong rồi thì mình sẽ hướng dẫn các bạn may lót nha. Ở đây thì mình sẽ may cái phần lót của nắp trước nha các bạn, sau đó mình sẽ may cái phần nắp vào trong cái phần thân sau. Các bạn nhớ cho mình nè,
thân trước của mình sau khi thêu xong thì nó sẽ có một cái lỗ, các bạn thấy có cái lỗ mình chừa lỗ ngang để gài nút khít đó các bạn. Bây giờ mình gắn vô luôn ha các bạn. Thì cái chỗ này nè, nhìn nó xấu xấu là ngay chân cái nút gài. Tại vì khi mình đi ngang á, cái chỗ này nó bị cắt rồi cho nên cái nó không có cố định cái phần sợi của mình nè, nhìn vô là thấy liền luôn á các bạn. Rồi các bạn gắn vô cho mình ha. Rồi nhớ dùng cái miếng nẹp vô nha các bạn, để cho nó chắc nha. Rồi bây giờ mình sẽ dùng tay hoặc là dùng kìm. Các bạn có kìm thì dùng kìm, không có kìm thì mình bẻ bằng tay nha. Đó, cặp vô như thế này. Dùng kìm thì nó sẽ sát hơn á các bạn. Rồi xong cái phần nút khít rồi ha. Đây là thân trước nè các bạn. Còn thân sau thì mình sẽ đi may lót của nắp trước, xong sau đó rồi mình mới may vô đây. Cái thân sau là mình sẽ đợi may nắp xong rồi mình mới may lót nha các bạn. Rồi cái mình sẽ gắn cái chân đế cho phần hông luôn nha, phần đáy luôn. Thì các bạn canh cho mình các bạn canh cho mình từ giữa nè, các bạn đi qua hai bên cho mình ha. Cái này là mình làm thử thôi chứ mình chưa chắc là mình sẽ đặt cái nó ở đây á. Mình canh theo cái hoa văn nó cũng dễ nè các bạn, hai bên nó đối xứng với nhau á. Chân đế thì các bạn ghim theo kiểu chiều dọc như nè, để một lát mình sẽ tách cái hai này ra hai bên theo cái chiều dọc sản phẩm ha. Nếu mà các bạn ghim theo chiều ngang thì khi bạn tách ra thì nhiều khi cái chân đế này nè nó ra tới ngoài đây cái mí này, cho nên mình sẽ ghim dọc theo cái phần hông như thế này nè. Ngắn không ta? Mình thấy ngắn á. Rồi các bạn điều chỉnh nha, các bạn cũng đừng có xa quá tại vì cái phông túi của mình nó nhỏ. Đó, giờ mình đặt cho thử nè. Mình đưa nó ra khoảng tới đây. Rồi đây các bạn nhìn thấy nè, mình để khoảng này ha, gần cái bìa của hai cái bông này nè. Đó. Sau khi các bạn ghim xong cố định biết chỗ rồi ha, xác định cái chỗ rồi đó, bây giờ mình sẽ tách cái này ra làm hai, tách ra. Rồi cái này mình sửa lại luôn nha. Rồi chân đế mình gắn xong rồi ha. Thì một lát á, cái cách may lót phần hông nè thì nó giống tương tự giống như phần thân, cho nên mình sẽ hướng dẫn phần thân thì các bạn sẽ áp dụng qua phần hông luôn nha các bạn. Trước khi may dãy lót vô cái phần nắp túi thì các bạn đặt cái dãy lót xuôi chiều cái hoa văn theo cái phần nắp nha các bạn. Hồi nãy mình quên dặn, bây giờ mình quay lại mình sẽ ghép cái phần này ra trước á. Rồi lót túi sẽ có 4 mặt như này thì tương đương với lại 4 mặt sản phẩm của mình đó các bạn. Phần hông nè, phần nắp là phần trơn như thế này ha, to trơn. Rồi các bạn đặt vô. Ở đây mình cắt dư khá là nhiều á, các bạn cắt bớt cho mình ha, tỉa bớt. Mình chừa xung quanh tầm khoảng 1 cm đường may ha. Đó. 1 cm đừng gấp vô chứ, tại vì mình hay nói nhầm á. Rồi bây giờ kẹp cố định xong mình sẽ cắt vòng vòng đây nha các bạn, chừa 1 cm. Rồi bây giờ các bạn sẽ làm cái này cho mình ha, xác định cái các bạn dùng bút mực á,
Các bạn chấm cho mình những cái lỗ này, một lát mình sẽ khoét những cái lỗ này ha. Khoét những cái lỗ này để mình lắp cái khóa vào nha. Các bạn dùng kéo nhấp nè, kéo nhấp nó có cái mỏ nó nhọn á, mình làm nó dễ hơn. Rồi 2 lỗ còn lại các bạn làm tương tự nha. Rồi sau khi khoét xong mình sẽ thử thôi các bạn, chứ ở đây không có cây vít nào hết. Sẽ thử xem cái lỗ này mình đã khoét đủ chưa nha các bạn. Nhiều khi mình khoét nó còn nó nhỏ quá, cái mình lắp nhít qua không được ha. Các bạn cũng đừng có nên khoét to qua nha các bạn. To quá thì cái này nè, cái mép này nó khá là mỏng nè, các bạn khoét to nó sẽ bị lộ ha. Cho nên ban đầu mình cứ khoét vừa đủ cái lỗ mực mình khoanh đó, vậy thôi. Rồi bây giờ mình sẽ gấp cái miếng này lên thử nha, gấp lên xem là cái mí này nó có bị lọt vô trong cái phần 3 cái lỗ mình vừa cắt không. Nếu có thì mình sẽ khoét bỏ bớt luôn nha. Rồi nó không có bị dính ha. Vậy thì bây giờ mình sẽ nhấp xung quanh nó cái phần bầu nha các bạn. Đây các bạn nhấp vô, nhấp vừa mí thôi nha, mình không có nhấp sâu quá ha. Mình chỉ nhấp mấy cái chỗ cong này thôi. Ở đây cũng vậy luôn ha. Rồi sau khi nhấp xong xung quanh này, bây giờ các bạn gấp vào nha. Thường á là cái phần nắp á, nó hay bị dư cái phần thịt khi mà mình bẻ cong sản phẩm lên theo cái chiều nắp như thế này nè. Phần lót ở trong nó hay bị dư á. Nếu mà các bạn khi mà các bạn may lót á, các bạn vuốt làm sao để cho cái phần dư này nè nó về phía dưới này thì tốt nha các bạn. Thì như vậy khi mà các bạn may xong thì có vẻ nó sẽ căng, cái sản phẩm mình nó sẽ hơi cong như thế này nè. Nhưng mà đừng cái là lót phần trong nó phẳng á. Nếu mà vuốt được như vậy thì càng tốt nha các bạn. Vậy thì cái phần nắp của mình sẽ không bị đụng ngay chân cái chỗ gập cong lại nha. Rồi sau khi gấp lại xong rồi các bạn mình sẽ hướng dẫn các bạn may nha. Rồi các bạn có thể dùng chỉ ni lông hoặc là chỉ jean để mình may ha. Chỉ nào to dày chắc thì mình dùng ha. Bây giờ á thì như mình nói là mình muốn cái độ cong nó về phía phần sau lót, cái phần thừa dải á, nó sẽ nằm phía sau. Thì mình sẽ bắt đầu từ phía này nha các bạn. Bắt đầu từ ở đây.
Rồi tương tự như vậy thì các bạn may hết cho mình ha. Khi may đến cái phần này nè, đó các bạn bắt đầu cong lại, cong cái sản phẩm lại để các bạn đẩy cái phần thừa vải đốt lên trên như thế này nè ha. Như vậy á thì ở trên đây nó sẽ dư thì các bạn sẽ gấp vô nhiều hơn, hoặc là các bạn cắt bớt tùy theo các bạn quyết định nha. Rồi sau khi may phần lót xong là các bạn thấy cái phần nắp của mình rất là cong luôn ha. May nó hơi mất thời gian chút xíu. Rồi bây giờ các bạn sẽ đếm cho mình nè, đếm theo phần lỗ nha các bạn thấy lỗ nào 1 2 3 4 5 6 7 8 thì các bạn có cây kim dư á, các bạn sẽ đánh dấu ngay chân cho mình, ngay chân lỗ số 8 ha, hay cái gì đó cũng được, hay cái đánh dấu gì cũng được. Đây là lỗ số 8 mình đánh dấu vô. Ở đây là lỗ số 8 nha. Nếu mà theo phần thịt thì nó sẽ nằm giữa cái hoa văn số 2, 4, 6, 7 và số 8 đó các bạn. Nhưng mà phần lỗ thì nó là lỗ số 8 ha. Để các bạn thấy nè, ngang qua. Rồi bây giờ mình đặt cái phần nắp lên ở giữa sản phẩm ha. Cái này đáng lẽ mình phải đếm mũi thì nó sẽ chính xác hơn, nhưng mà mình không nếu mà có thời gian để mình sẽ đếm mũi thêm, xem thử là phần trên nắp nó sẽ có bao nhiêu mũi, rồi phần thân nó bao nhiêu mũi á, rồi mình chia ra để cho nó chính xác nha các bạn. Rồi mình đếm rồi á các bạn, thì từ cái sợi dây bên đây là nó nằm ngay chân cái hai chỗ, hai mũi đơn vào cùng một chân á, là mũi mình tính từ mũi bìa luôn ha. Đó, từ chỗ này mình đếm qua đây là 34 mũi nha. Ở đây cũng tính luôn hai mũi đơn vào cùng một chân là tổng cộng là 34 mũi. Thì ở dưới đây mình đếm, ở đây dưới đây là có 42 lỗ. 42 lỗ mà mình trừ cho 34 đi ha. 42 trừ 34 là 8 đúng không? Đúng không các bạn? 8 như vậy thì mình sẽ như vậy là mỗi bên mình trừ ra 4 mũi, 4 lỗ. Thì mình sẽ đếm đây là 1 2 3 4 không? Mình bỏ ra 4 mũi bên này. Mình bắt đầu từ cái lỗ số 5 này mình sẽ ráp chung với cái cọng dây này ha. Là cái lỗ ở trên cái cọng dây này nè, cái mũi này nè. Rồi mình đếm qua nha. 1 2 3 4, mình chọt ngay chân cái lỗ số 5. Ở trên xuống là lỗ số 8, ngang qua là lỗ số 5 nha các bạn. Bây giờ mình làm thử ha. Ây da, cây kim nó đang nằm ở trên sợi dây. Rồi mình nhớ đi. Thì các bạn xác định là lỗ trên đó thì nó sẽ cùng với cái sợi dây này. Nhưng mà hiện tại cái sợi dây này thì nó đang nằm ở phía trên đây, thì bắt buộc mình phải luồn cái sợi dây này xuống dưới. Một là qua vai trái, hai là qua phải. Mình sẽ luồn qua trái nha. Nếu mà luồn qua trái thì mình sẽ dời ở dưới qua một ô nha các bạn. Tại vì sợi dây đang nằm phía trên, mình không thể nào mình cắm cái kim xuống ngay cái lỗ đó được hết. Bắt buộc mình phải luồn qua một cái mũi kế bên. Rồi bây giờ mình sẽ đếm lại từ trên xuống là lỗ số 8 nè. 1 2 3 4 5 6 7 8. Từ bên đây qua là lỗ số 6. 1 2 3 4 5 6. Ok. Mình sẽ chọt thử xem. Đếm như vậy thì chia ra thì các bạn nào làm cũng được. Còn nếu như mà mình nói đặt ở giữa đi, rồi các bạn may qua, nhiều khi may qua tới đây mình mới phát hiện là mình cân hai bên nó không đều á, mất công mình phải tháo ra làm lại ha các bạn. Bây giờ mình đếm mũi thì mình có cái dữ liệu để mình canh cho nó chính xác luôn rồi đó. Rồi bây giờ mình sẽ chọn ngược qua lỗ số 5 ha. Lỗ số 5 này mình sẽ may với lại cái lỗ ở phía trên hồi nãy. Đó, cái mũi này nè. Má ơi, nó dướng. Do cái này là mình hơi lửa nó cứng quá các bạn, cho nên là kéo qua nó dướng nè, nhẹ nhẹ thôi. Rồi bây giờ mình lại may qua mỗi một lỗ ở trên, một mũi đơn ở trên đường viền này thì nó tương đương với lại một mũi đơn một lỗ ở phía dưới canvas đó các bạn, cho nên là các bạn cứ may thẳng hàng qua cho mình ha. Đó, mình cứ một lỗ thì tương đương với lại một mũi đơn ở trên đây, các bạn cứ may qua cho mình.
Các bạn nào siêng á, thì mình sẽ may từng lỗ, còn mình hơi lười á, thì mình sẽ may cách lỗ ha, cách 2 lỗ vậy đó, tùy theo các bạn. Thôi mình chịu khó mình làm từng lỗ đi. Một lát đi cái đường chợ về thì mình sẽ thưa ra ha, hoặc là mình may vậy như vậy cũng được luôn, tùy theo cái độ tỉ mỉ của mình nha các bạn. Rồi tương tự vậy các bạn may qua đến bên này cho mình ha. Rồi cái mũi cuối của mình á, mình đếm rồi là mình thấy nó ngay chân cái lỗ số 5 ở phía dưới luôn á các bạn. Như vậy là hai bên của mình nó cân đối với nhau nha. Rồi bây giờ các bạn sẽ may lên phía trên một chút xíu. Thì ở trên đây mình sẽ không có bắt buộc là phải may trúng cái mũi nào ha, tại vì cái này là cái đường cong cho nên nó không có chính xác đó các bạn. Thì các bạn cứ chọt đại cái kim đi, nó trúng mũi nào thì mình khâu mũi đó thôi. Rồi mình may trở về á thì mình sẽ bắt đầu từ ở dưới nha, tại này mình lười, phía trên này mình lười quá. Bắt đầu từ ở phía dưới á, thì các bạn xem là hồi nãy á, mình kiểu như mình khâu mặt trên nó đã có một cái đường đứt khúc rồi, bây giờ thì mình sẽ hoàn thành cái đường đứt khúc đó ha, chứ mình không có muốn là nó bị trùng lại cái đường đó nữa. Như cái đây nè, đó cái mũi này nè là cái mũi, cái chân kế tiếp là cái mũi không có được may ở hàng trước, cho nên bây giờ mình sẽ làm sao để cái mũi này của mình sẽ may vào đó. Mình thấy khá là khó nha, chắc là mình sẽ may thưa ra đó, chứ mình thấy mình chọn cái kim nó hơi khó rồi. Như vậy mình sẽ may thưa ra nha các bạn, cỡ khoảng 3-4 mũi, mình cách cỡ khoảng 3-4 mũi thôi. Chủ yếu mình may ngược về đây á, để mình may xong cái phần này nè. Rồi các bạn cũng may lên đây nè, xong rồi các bạn may xuống đây, các bạn mối chỉ lại, làm mối rút á, mối chỉ lại là cắt dây nha các bạn. Rồi mình đã làm mối rút xong, sau đó mình luồn cái sợi chỉ lên đây để cho nó gọn lại nè. Bây giờ mình sẽ may lót các phần còn lại nha các bạn. Cái khóa các bạn muốn lắp trước hoặc là để sau mình lắp cũng được ha, sau khi hoàn thành là mình lắp vô cũng được. Với cái phần này thì các bạn làm tương tự nha, mình sẽ không hướng dẫn nữa. Ví dụ như thường á, dây kéo thì mình sẽ may bên cái miếng phía bên nắp nè đó, khi mình mở ra mình thấy cái dây kéo nó đẹp liền ha. Còn cái phần miếng này thì mình sẽ may vô cái thân trước nha. Phần hông á thì các bạn làm nhớ là cũng bỏ lỗ tương tự giống như là phần nắp vậy đó. Các bạn nhớ là mình bỏ lỗ ha. Ở đây mình cắt nó cũng dư nè, các bạn tỉa bớt cho mình ha. Các bạn nhớ bỏ lỗ, sau khi bỏ lỗ ở phía phần trên này xong thì các bạn gấp lại xong các bạn xem là nó có che cái lỗ hông đó. Cái này chắc chắn là phải che cái lỗ, thì các bạn cũng đánh dấu xong các bạn cũng nhấp cái lỗ đó y như là trên phần nắp cho mình ha. Phần nắp thì nó cao cho nên nó không có bị cái phần gấp lại, nhưng mà phần hông này nó sẽ bị nè, cho nên các bạn nhớ là gấp lại gì các bạn tỉa cũng tỉa gọn gọn cái chân cái chỗ đó thôi. Nói như vậy đó ha các bạn. Xong sau đó thì các bạn may lót lại. Mình còn quên lưu ý một cái, các bạn nhớ là khi may lót của phần thân trước đến thân sau á, thì các bạn nhớ đặt cái miếng
Phần thân này nó đặt chính giữa cái phần lót nha các bạn, chứ không phải đặt qua một bìa một bên giống như phần nắp đâu. Tại vì cái này mình có cái ngăn phụ nè, cho nên mình phải đặt ngay giữa sản phẩm, xong sau đó mình cắt nha, ngay giữa trên dưới luôn, hai bên hông luôn nha các bạn. Các bạn canh chỉnh làm sao mà cho cái phần túi phụ của mình nó nằm ở giữa túi là được ha. Rồi dãy lót mình đã may xong hết rồi nha các bạn. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn móc cái quai cầm nha. Các bạn sử dụng kim móc 2.5mm cho mình nha. Các bạn chờ cho mình một đoạn dây vừa phải thôi, không cần quá dài đâu nha. Rồi bây giờ các bạn sẽ gây cho mình 5 mũi bính. 1 2 3 4 5. Đây là mình sẽ móc theo kiểu mũi móc giả đan nha các bạn. Bỏ cái mũi bính đầu, móc từ mũi bính số 2, các bạn gầy cho mình mỗi một chân bính như vậy là mình gầy lên một mũi nha. Rồi sau đó mình móc trở lại để hoàn thành cái hàng số 1 này nha các bạn. Mũi đầu tiên mình chỉ móc qua một mũi thôi nè. Mũi thứ hai thì sẽ móc qua 2 mũi. Mũi thứ ba tương tự như vậy. Rồi chỉ có mũi bìa là mình chỉ móc qua một mũi thôi nha, còn lại thì cách làm giống nhau. Rồi như vậy là xong hàng số 1 thì các bạn sẽ thấy có 5 cái đường dọc xuống nè, 1 2 3 4 5 ha. Rồi cái mũi số 1 mình đã có một cái chân bính sẵn rồi, mình sẽ không gầy thêm, mình sẽ gầy bắt đầu từ mũi số 2 trở đi ha. Đó, thì mình sẽ kéo cái mũi lên như thế này. Rồi mình móc trở lại. Tương tự như vậy các bạn móc cho mình đến cái hàng số 114 nha các bạn. Mặt sau của sản phẩm. Rồi sau khi móc xong 114 hàng thì mình đo chiều ngang sản phẩm là khoảng 2cm, dưới 2cm nha các bạn. Còn cái chiều dài thì khoảng 55cm nha. Nếu mà các bạn nào mà móc dài hơn kiểu như 1-2 cm thì nếu mà dài hơn 1 cm thì ok, nhưng mà dài hơn 2 cm mình nghĩ là nên tháo bớt 2 hàng nha các bạn. Còn nếu như mà các bạn thích làm quai dài thì tùy theo các bạn nha, nhưng mà miễn sao canvas của mình á, canvas để làm lót quai á vừa đủ là được nha. Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn luồn cái khoen vô ha. Rồi khoen thì các bạn sẽ luồn cho mình là các bạn đưa nè, luồn cái đầu tiên các bạn đưa cái mặt khoen tim qua bên tay phải nha. Đây là cái cọng dây cái đầu này. Rồi cái thứ hai thì các bạn đối xứng với cái này là đưa cái mặt tim về phía bên tay trái nè, mình luồn vô. Rồi các bạn làm cho mình một cái nữa là các bạn sẽ dùng cái đánh dấu để đánh dấu cái hàng số 1 giúp mình ha các bạn. Đây cái hàng số 1 nè. Tại vì cái số hàng của mình tính theo kiểu hàng chẵn để một lát mình móc qua là nó vừa khớp với nhau á. Nếu mình không đánh dấu một lát mình ráp cái này là thường sẽ bị dư mũi dư hàng ha, cho nên phải đánh dấu để nhớ á. Bên này cũng vậy luôn nha, đánh dấu cái hàng cuối cho mình. Rồi bây giờ các bạn sẽ chập sản phẩm lại với nhau, các bạn chập theo kiểu mặt phải úp mặt phải nha. Đây. Rồi mình sẽ các bạn sẽ móc cái chọt cái kim vô trong cái mũi bính nè, mũi bính để gầy hàng á, các bạn kéo cái sợi này qua ha.
Rồi tiếp theo cái mũi tiếp theo thì các bạn sẽ móc cho mình mũi trượt ở cái chân số 2 nè. Đó. Bên đây các bạn trượt qua cái mũi thẳng bên đây cũng số 2 luôn nha các bạn. Rồi, cái lỗ kế tiếp nè, các bạn trượt qua cái mũi dọc bên đây. Rồi bây giờ các bạn sẽ lộn sản phẩm này cho mình nha. Mình sẽ lộn làm sao để cho cái sợi dây nó không có bị vô trong á. Nếu bị vô trong thì mình sẽ luồn cái ống qua nha các bạn. Rồi bây giờ các bạn chải cái sản phẩm ra nha. Rồi bây giờ các bạn nè, nhìn cho mình nè, cái sản phẩm mình sẽ đẩy cái có đánh dấu nên hơi khó ha. Các bạn thấy nè, đó thì cái đường mối nối ở đây nè, nó nằm ở phía sau cái khoang tim này nha, mặt sau nè, mặt trái nè. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu đếm mũi ha. Rồi đếm mũi. Các bạn sẽ tính cho mình cái mũi này là mũi số 1 rồi, đúng không? Mũi tím là số 1 rồi. Thì các bạn sẽ đếm qua cho mình, bỏ qua 3 mũi. 1, 2, 3. Các bạn đánh dấu vào mũi số 4 nha. Mũi số 4 này nè, mình sẽ ráp với lại mũi đỏ bên đây là mũi số 1 bên đây ha. Rồi tháo này ra luôn nha. Rồi cái này các bạn cũng đếm vậy luôn. 1 nè, 2, 3. Đánh dấu ngay mũi số 4 ha. Rồi mũi số 4 này mình sẽ ráp với lại mũi màu hồng bên phía số 1 bên đây nè. Cái đánh dấu nó quan trọng ha. Tại vì không đánh dấu thì mình đếm bị nhầm hoài à. Rồi cái này mình tháo ra luôn nha các bạn. Rồi bây giờ thì mình sẽ bắt đầu đếm mũi theo khoảng một cụm khoảng 10 mũi. Mình đánh dấu một lần nha. Rồi các bạn làm tương tự đến gần cuối này. Rồi ở đây là mình không có tính là số mũi chia hết cho mấy nha các bạn. Mình cứ hai bên đây nó bằng số mũi nhau là được nha. Đến cuối thì mình sẽ chừa ra 3 mũi cuối cùng, thì ở đây mình đếm ở đây. Đó, bên đây mình tính qua bên hai cái nó song song với nhau, nó bằng mũi nhau là được ha. Miễn á, là phần cái dòng này nè còn đúng 3 mũi cho mình, chứ không nhất thiết là chia hết cho mấy hay là bao nhiêu mũi nha các bạn. Mình chỉ đếm vậy là để mình đánh dấu thôi à. Bên đây thì khó để đếm mũi hơn, thì mình sẽ bắt đầu nhìn qua bên này mình đánh dấu ha. Đó, mình nhìn cái này nè, nhìn xong rồi bây giờ mình mới kiểm tra lại cái dòng này còn đúng 3 mũi không. Tại cái hàng này nhiều khi nó nghiêng qua nghiêng lại á, nhìn không có chính xác nha các bạn. Rồi bây giờ là mình chỉ đánh dấu một bên thôi nha các bạn. Còn khoan, nếu như đánh dấu một bên mà hồi là móc hồi là quên nữa.
Như vậy thì bây giờ mình đánh dấu luôn bên này ha. Nếu mà đánh dấu bên này thì mình sẽ phải nhét cái này vô luôn, nhét cái này trước rồi mới đánh dấu luôn bên kia. Thường mặt bóng thì mình sẽ đưa lên cái phần mặt chính của sản phẩm ha. Tại cái này có độ cong tự nhiên nè, thì độ cong thì mình sẽ đưa vô cái phía dưới. Mình đưa vô thử nha, xem là nó bị dư hay bị thiếu thì mình tính tiếp ha. Ủa sao này nó bị thiếu ta? Này là vừa đủ, không có thiếu nha các bạn. Nhưng mà cái lúc mà mình cắt canvas đưa cho các bạn thì mình sẽ cắt canvas sẽ dư để cho các bạn cắt bớt. Như vậy nó sẽ hay hơn là mình làm vừa đủ. Nếu mình đưa vừa đủ các bạn thì nhiều khi có những chị em thích móc dài á, thì các chị em sẽ không có đủ dùng ha. Cho nên là mình sẽ cắt miếng này nó khá là dài để các chị em mình có thể cắt bớt đi nha. Rồi bây giờ mình sẽ đánh dấu cái phần còn lại nha. Rồi các bạn sẽ móc mũi chuột vô trong cái chỗ đánh dấu này ha. Sau đó mình sẽ móc cái đường ngang này nha. Đường ngang theo cái hàng ngang này nè. Các bạn nhìn thấy đường ngang mình đi qua nè, thì mình sẽ chọt vậy đi. Các bạn chọt thẳng qua bên kia. Thì ở đây thì các bạn cũng nhìn theo cái đường ngang đánh dấu của mình thôi. Mình móc mũi bính, mũi chuột ha. Đó. Rồi ra ngoài đây thì mình phải trượt ngay cái mũi mình đánh dấu nha các bạn. Nhiều khi ở trong đây thì nó sẽ trên hoặc là dưới gì đó, còn ra đây thì mình phải trượt ngay chân cái mũi mình đánh dấu nha. Thôi chừa mẹ này lại đi. Để một lát nữa cái bên đây không cần chừa, đáng lẽ mình phải chừa cái thằng này nè, cái thằng này không phải cần phải chừa, thôi kệ đi. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc lên cho mình một bính ha. Rồi bây giờ các bạn cũng móc một đường chuột luôn, nhưng mình chuột dài từ đây đến cái cuối cái khoen luôn. Mình làm vừa tay thôi ha, tại vì cái mũi chuột nó hay làm cho nhỏ sản phẩm lại, cho nên các bạn móc lực tay mạnh á, là cái quai của mình nó sẽ bị ngắn lại nha. Rồi vậy các bạn làm đến đầu bên đây nè. Rồi bây giờ các bạn sẽ trượt ngang ha. Có nên làm cái bính cho nó không ta? Thôi, để mình làm thử một cái bính coi xem nó có đẹp hơn hay không, có chắc hơn hay không. Rồi bây giờ mình sẽ trượt ngang nha các bạn.
cũng làm cách tương tự giống như là phần đầu bên kia. Cái này mình phải lựa lỗ á các bạn. Rồi cái mũi cuối nè, mình ra ngoài phía đánh dấu này luôn nha. Rồi các bạn cũng móc lên cho mình một bính luôn ha, để mình khóa cái này lại nè. Sau đó thì cái lúc này nè, canvas nó dư nhiều hay ít đó, là các bạn sẽ nhìn sẽ biết chính xác ha. Nếu mà nó dư á dư nhiều nó sẽ cứ cấn nó cứ chỏi ra ngoài à. Còn nếu nó hụt thì các bạn nhìn cũng thấy luôn á. Thường canvas mình hay cắt dư á, để cắt dư rồi mình bớt nó dễ hơn là vừa đủ nguy hiểm. Rồi bây giờ mình đã có những cái chỗ đánh dấu rồi thì mình cứ móc đến cuối hàng nha các bạn. Rồi đây là cái điểm cuối của mình rồi, nhưng mà mình sẽ móc qua thêm một mũi nữa nha. Mình không thấy chỗ móc thôi mình luôn. Các bạn cắt cái sợi dây hơi dài xíu để mình khâu ha. Mình không thấy chỗ móc thì mình sẽ luồn. Luồn tạo một cái mũi bính giả nha các bạn. Đây là mình luồn qua đây ha. Sau mình trở lại, mình sẽ khâu vào cái mép mũi này nè. Đó, mình tạo thành một cái mũi bính giả ở đây, một cái mũi đơn giả ở đây ha. Rồi bây giờ mình luồn xuống dưới nhưng các bạn, luồn xuống phía mặt trong này để giấu cái phần sợi thừa đi nha. Rồi cái sợi dây này các bạn cũng làm tương tự ha. Rồi bây giờ các bạn tháo bỏ cái khoen ở trong cái khoen tim nha. Các bạn thay bằng cái ốc dài cho mình. Tại ở đây mình đã thử khoen rồi cho nên mình đã thay cái thay và bỏ luôn cái khoen của nó rồi nha. Cái ốc này ốc dài mình đã thay thế á. Thì mình có ốc dài mình để thêm trong gói hàng á, thì các bạn thấy cái nào mình làm vừa thì mình dùng thôi, không có bắt buộc là phải làm y như mình ha. Nhưng mà theo mình thấy thì cái này là phải dùng ốc dài mới được.
Mặt phải sản phẩm thì nó sẽ có cái đường bính ngang như thế này nha các bạn. Rồi đưa khoan tim vô phía trong. Đưa cái khoan tim này trước đi các bạn ơi, cái này dễ nhìn thấy hơn nè. Rồi, mình thấy là bây giờ là mình đưa con ốc á, đưa cái khoan tim này nè, xong mình đưa con ốc qua trước á, thì sẽ dễ làm hơn là đưa hai cái khoan úp vô ha. Và nhìn thấy con ốc rồi á thì sẽ dễ hơn. Đây con ốc nó đưa mình thấy nhú lên phía trên nè các bạn. Xong sau đó mình đẩy cái khoan tim này ngay chân cái con ốc này ha. Đây các bạn thấy không? Tại vì con ốc này nó vừa đủ dài để gắn cái khoan á. Nếu như mình còn một cái loại con ốc dài hơn á, thường là sử dụng cho cái mẫu túi 47 á, thì con ốc nó quá dài. Đối với cái này á, thì nó qua chỉ nó là 2 lớp canvas nhưng mà nó chỉ có một lớp sợi thôi, thì mình thấy con ốc này là vừa đủ nha. Tại vì trong cái khoan tim nó đã có một cái khoảng nhô lên như thế này rồi nè. Đây nè, cái phần nhô này nè. Cho nên mình sẽ không có cần phải quá dài đâu. Dài quá thì các bạn gắn nó bị dư á, cái nó cứ sụt xịt hoài, nó không có cố định ngon, cái sản phẩm này nó sẽ không có đẹp ha. Bạn nào mà đã xài cái khoan tim của mẫu túi 47 hay là 70 rồi á, mà các bạn thấy ốc này mà nó ngắn hơn ốc của 70 với lại 47 thì các bạn đừng có lo ha, là mình thấy nó vẫn còn dư nữa nè. Rồi bên đây các bạn cũng làm tương tự nha. Rồi rút kinh nghiệm nè, mình sẽ đặt cái này vô trước. Đó. Để con ốc nó vô trước ha. Đây, con ốc của mình đây. Rồi bây giờ bắt đầu ráp nha các bạn. Mình không biết là ráp cái nào trước, tại vì thôi ráp mình sẽ chỉ các bạn ráp cái phần này trước đi ha, tại cái này nó dễ nè, sau đó là các bạn áp dụng đối với cái phần thân sau nha. Rồi ở đây thì mình đã có cái phần đánh dấu nè các bạn, đánh dấu mũi ở giữa đó. Thì bây giờ các bạn tháo ra, các bạn đánh dấu ngay chỗ đó cho mình là được. Rồi đối với cái phần ngang này nè, số mũi nó cứ tương đương với nhau, cho nên là khi đánh dấu thì các bạn sẽ đếm mũi cho mình ha.
Rồi Rồi đến cái phần ở trên nè, các bạn đánh dấu ở trên giúp cho mình ha. Cái chỗ cong thì mình sẽ làm từ từ sau nha. Bây giờ mình sẽ đánh dấu những cái điểm mình có sẵn trước. Ồ, cái mũi này nó cứng ghê, chắc hồi lát gãy đánh dấu nó quá. Thôi bỏ qua mũi ở giữa đi. Mình sẽ đánh dấu ở mũi ở dưới, nhưng mà mình biết là mũi đó mình vẫn may nha các bạn. Rồi mình đã có mấy cái điểm này rồi ha. Bây giờ mình sẽ khớp từng đoạn như thế này nè, xong sau đó mình đánh dấu ha. Cái chỗ nào hàng ngang các bạn còn đếm mũi được thì các bạn cứ đếm mũi nha. Rồi bên này các bạn làm tương tự ha. Rồi bây giờ mình sẽ dùng cái sợi dây của phần thân nha. Các bạn nhớ hơi lửa. Cái số mũi của mình á, chỉ có cái phần này là mình thấy nó bằng nhau thôi, còn những cái phần còn lại thì nó sẽ có dư mũi, cho nên trước khi mình ráp á thì mình sẽ đếm bên đây ha. Như bên này có 10 mũi thôi mà bên này tới 13 mũi á, thì khi ráp mình có thể bỏ qua 3 mũi đó nha các bạn. Cái số mũi chênh lệch nhiều quá thì mình sẽ dời xuống cho cái thằng này nó gánh bớt cho mình ha. Chứ nếu như một mình nó mà 3 mũi thì hơi nhiều, còn ở dưới kia thì không có. Đâu mất tiêu rồi. Rồi khó suy nghĩ quá, thôi mình cứ như cũ đi, cứ
cứ dư bao nhiêu mũi thì mình sẽ bỏ bấy nhiêu mũi. Rồi cái sợi dây mình đã nằm phía ở trên sẵn rồi nè các bạn, thì các bạn sẽ vòng qua bên phần hông nha. Mũi ở giữa ráp với lại mũi ở giữa nha các bạn. Giục cái bà đánh dấu này đi. Mình không biết sao mà cái sản phẩm này mình móc viền khá là chặt á. Đánh dấu, mấy cái đánh dấu mũ của mình nó muốn rụng rời hết. Mình làm thêm một vòng nữa cho chắc ha. Rồi bây giờ ở cái cụm này thì mình sẽ có tận tới 3 mũi. Thì các bạn xem là cái chỗ nào mà những chỗ mình tăng mũi nè, nó mình tăng mũi cho nó 1 2 3 nè, thì sẽ có 3 chỗ mình bỏ mũi mình không có ráp á. Đây ví dụ như cái mũi mình đâm qua đây, các bạn thấy nó hơi xéo nè, thì cái chân chỗ này là cũng là cái khoảng tăng mũi á, thì các bạn có thể là mình đâm cái mũi này với cái mũi mới, mình bỏ cái mũi cũ ở phía trên này đi, là mình đã triệt đi một mũi rồi đó ha. Rồi cái mũi kế tiếp này cũng vậy nè các bạn, cũng ngay cái chỗ tăng á, mình lựa cái chân mấy chỗ tăng nè, đó mình bỏ cái mũi này, mình không ráp, mình ráp mũi này. Rồi cách thức là vậy ha, các bạn làm tương tự đến hết luôn, rồi sau đó mình sẽ hướng dẫn các bạn cách giấu chỉ thừa đi. Rồi sau khi đến cái mũi cuối nào mình cũng làm một cái đường vòng luôn nha các bạn, sau đó là mình mới đường vòng cuối cùng luôn á, cho nó khóa cái phần này lại nè. Rồi bây giờ mình sẽ khâu xuống vài mũi. Ở phần khâu này thì mình sẽ không có khâu theo kiểu mũi vòng giống như trước đó nữa nha, mình chỉ làm sơ sơ xài xài chút xíu để mình giấu sợi thừa thôi ha. Tại vì nếu như mà mình làm nữa thì cái đường này nó sẽ không có đẹp á các bạn, nó sẽ có 2 3 cái đường hằn á, nhìn nó bị chéo nhau á, nên mình không có làm, chứ không phải mình lười đâu nha. Rồi bây giờ các bạn sẽ luồn những cái sợi thừa của mình nè vô trong những cái chân mà mình đã ráp trước đó nha. Đó, các bạn cứ luồn dài đến đây, xong sau đó mình cắt dây thôi. Rồi bây giờ các bạn sẽ ráp cái phần thân sau. Cái miếng thân sau này thì cách ráp cũng tương tự như vậy các bạn, nhưng mà nó sẽ khó một cái là nó có 2 chỗ, 2 cái dây nè, nó nằm cùng một bên, thì các bạn cũng vẫn lấy cái phần dây của phần thân nha, cái dây nào dài thì mình lấy làm dây chính để mình may thôi. Còn cái dây phụ này thì các bạn sau khi may cái này xong thì các bạn cứ luồn cái sợi dây này xuống dưới đây, giấu sợi thừa, nó đơn giản vậy thôi ha. Sau khi ráp xong thì mình sẽ hướng dẫn các bạn móc dây đeo ha.
Rồi tiếp theo mình sẽ lắp khóa nha các bạn. Khóa này thì mình sử dụng mình sử dụng luôn cái con ốc ở trong khóa đó nha các bạn. Tại vì cái này á, theo này nó khá là mỏng cho nên mình không cần phải sử dụng con vít dài á. Mình có để thêm cho các bạn mấy con vít màu bạc dài đó, các bạn muốn dùng thì dùng ha. Nhưng mà theo mình thấy thì chỉ cần sử dụng con ốc trong cái khóa mèo nè là được rồi. Tại vì các bạn thấy khóa mèo nó cũng có mấy cái chân lên sẵn như thế này nè, mình không cần phải sử dụng ốc dài thêm ha. Các bạn lắp 3 con hơi hơi lỏng thôi cho nó vừa vô ốc được rồi. Rồi mình từ từ rồi mình mới siết ha. 3 con nó vô hết rồi mình mới siết ốc lại. Mình sửa cái này cho nó cong lên. Rồi tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn móc dây ha. Cái phần dây đeo thì cắt móc y chang như là phần quai này luôn. Các bạn cũng sẽ gài cho mình 5 mũi bính. Sau đó các bạn móc lên cho mình dài khoảng 7 hàng. Rồi mình sẽ hướng dẫn các bạn ráp vô phần cái khoen tăng giảm nha. Các bạn cũng chừa một cái đoạn dây dài để mình giấu sơ thừa thôi chứ nó không có cần thiết ha. Sau đó các bạn cũng móc lên 5 bính. Rồi cách móc thì tương tự giống như là bên cái phần quai nha các bạn. Móc cho mình 7 hàng nha các bạn. Rồi sau khi móc xong 7 hàng thì mình sẽ luồn trong cái khoen này nha. Rồi các bạn bỏ cái mũi đầu tiên ha, các bạn móc từ mũi số 2 cho mình. Ở bên đây thì các bạn móc theo ở hàng dọc nè, còn bên kia thì các bạn móc theo hàng ngang. Đây cũng bắt đầu từ mũi số 2 luôn nha các bạn. Kéo lên cho mình xong rồi sau đó móc không, kéo lên cho mình luôn gì thôi, mình chỉ gầy mũi vậy thôi, mình không cần phải móc gì hết. Đó, các bạn gãy mũi lên giống như bình thường vậy đó. Nhưng mà bình thường mình gãy mũi, còn bây giờ mình sẽ chặt 2 cái. Rồi mình móc trở lại ha. Hồi nãy mình đang suy nghĩ là có nên vừa móc vừa kẹp cái sợi thừa vô luôn không, nhưng mà thôi để lát mình xử lý sau vậy. Rồi bây giờ thì các bạn chỉ việc móc theo cái chiều dài sản phẩm là của mình, móc dài khoảng 140 cm đó các bạn. Sau đó rồi mình mới kẹp cái cần cua vô ha. 140 cm là mình đo luôn cái độ dài của cái khoen này luôn nè, đo dài ra. Rồi sau khi móc xong 140 cm này nè thì mình sẽ cắt cái sợi dây nha các bạn. Ở đây mình đã cắt sẵn rồi. Cái sợi dây này mình cắt dài khoảng 7 đến 8 mét đó, để mình luồn khoen ha.
Cái công đoạn luồn này nó khá là nhiều á các bạn, nó hơi cực một chút xíu. Sau khi luồn xong qua một cái khoen cua rồi ha, bây giờ mình sẽ luồn qua bên cái khoen tăng giảm. Các bạn coi chừng cái dây nó bị ngược xoắn nha, các bạn để thẳng ra. Mình luồn qua đây ha. Rồi mình luồn qua hai cái này luôn đi, rồi mình mới kéo cái sợi dây qua một lần cho nó nhanh nha các bạn. Bữa nay trời giông gió thổi hù hù. Rồi ha, bây giờ bắt đầu mình kéo nè. Rồi bây giờ mình còn cái công đoạn cuối, cũng còn luồn mấy lần nữa đó, nhưng mà rồi bây giờ mình luồn qua cái khoen này ha. Cái này thì mình nắm một cục mình nhét qua được nè các bạn. Rồi bây giờ các bạn gặp lại ha. Ở đây gặp lại thì khoảng 8 hàng đó các bạn. Khoảng 7 tới 8 hàng ha. Đây mình sẽ móc lên chọt xuống dưới đây đi, kéo cái sợi này qua, móc lên cho mình một bính ha. Rồi các bạn cũng đi cái đường trượt ngang cho mình nè, bắt đầu từ mũi số 2 ha. Thì các bạn sẽ đâm cái mũi cũng là số 2 đây, nhưng mà nó ngang với cái đường mình vừa móc mũi bính á. Các bạn xem cái hàng mình nè, nó phải tương đương qua ha. Cái này nó hay bị lệch hàng đó. Rồi các bạn móc lên cho mình một bính để khóa cái này lại ha. Rồi mình sẽ móc cái đường trượt theo cái đường này nè. Tại vì dây của mình á, một bên là các bạn thấy là một bên nó hiển thị mũi bính nè, bên này nó mỏng, cho nên mình bắt buộc mình phải làm một cái đường trượt này ha, để cho sản phẩm nó dày lên. Đường trượt này các bạn cũng móc vừa tay thôi, đừng có móc xiết quá nha các bạn. Mình có thể kéo cái phần khoen này là về đến cuối luôn, tại vì cho cái sợi dây của mình nó móc được khá nhiều rồi, lúc đó mình kéo cái khoen của mình nó sẽ kéo cái dây của mình nó sẽ nhanh hơn. Bây giờ thì cái dây của mình nó còn dài, mình kéo nó lâu á, thấy mình kéo về nó còn ngắn như thế này nè, để tiện cho cái việc mình móc cái đường trượt này ha. Rồi bây giờ mình sẽ tiếp tục luồn qua khoen nữa nha các bạn.
Bây giờ mình sẽ kéo cái sợi dây của mình là một lần qua 2 cái luôn, giống như vậy, giống hồi nãy ha. Mà dây của mình bây giờ hiện tại nó đang khá là ngắn rồi, cho nên mình kéo nó cũng nhàn hơn. Rồi, mình sẽ tiếp tục móc đến đây gặp khoen cua, mình cũng kéo qua y vậy luôn ha. Thôi giờ kéo luôn đi. Đó. Rồi các bạn móc đến cái điểm cuối là ngay cái sợi dây thừa đây nè. Rồi cái sợi còn lại á, các bạn cũng làm tương tự nha, mình luồn ở dưới những cái mũi này nè. Video đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video nha. Hẹn gặp lại các bạn trong những mẫu túi khác ha.